Xin chào các bạn và chào mừng các bạn đến với bếp nhà Series Days. Có lẽ mình sẽ không cần phải giới thiệu nhiều về món ăn ngày hôm nay bởi vì nhìn trên hình ảnh thì chắc là ai cũng có thể đoán ra được. Đó chính là một trong những món ăn được rất nhiều người Việt Nam ưa chuộng và tên của món ăn này là thịt bò khô. Quy trình để làm ra thịt bò khô khá đơn giản nhưng để làm ra một món thịt bò khô ngon, có mùi vị đậm đà hấp dẫn đúng kiểu thì mình nghĩ là không dễ chút nào. Công thức mà mình giới thiệu ở trong video ngày hôm nay thì đã được đăng tại website của Series Days từ 4 năm về trước và đây là một trong những công thức mà nhận được rất nhiều phản hồi tích cực từ phía bạn đọc. Chính vì vậy nên mình quyết định quay lại video và mình hy vọng là hình ảnh trực quan ở trong video sẽ có ích cho các bạn hơn để các bạn có thể tự vào bếp và chuẩn bị một món thịt bò khô thật ngon đón Tết Nguyên đán sắp tới. Ở trong phần chuẩn bị nguyên liệu này thì trước hết chúng ta sẽ thái thịt bò thành các lát mỏng khoảng tầm từ 5 đến 7 mm. Trước khi thái thịt các bạn có thể để thịt vào ngăn đá khoảng từ 20 đến 30 phút cho thịt hơi cứng lại một chút thì khi thái thành các lát mỏng sẽ dễ hơn. Và chúng ta lưu ý là cần phải thái thịt dọc theo thớ. Cụ thể là khi mà chúng ta nhìn vào mặt cắt của miếng thịt thì sẽ thấy là có rất nhiều các thớ thịt chạy dài dọc và song song với nhau. Việc này sẽ giúp cho miếng thịt bò khô thành phẩm có thể dễ dàng xé được thành các sợi đẹp hơn. Sau khi đã thái xong thịt thì chúng ta sẽ chuyển sang chuẩn bị phần nguyên liệu để ướp thịt. Trước tiên đối với sả chúng ta sẽ thái khoanh tròn sau đó băm nhỏ. Tỏi cũng tương tự, chúng ta sẽ bóc vỏ và băm thật nhuyễn. Tiếp theo chúng ta sẽ cho phần sả và tỏi vừa mới băm vào trong một âu lớn và chúng ta cho các phần gia vị để ướp thịt bò vào gồm có đường, bột canh, bột ngũ vị hương, dầu hào, bột ớt và chúng ta trộn thật đều. Ở trong phần nguyên liệu ướp thịt bò này thì mình có một số lưu ý nhỏ là đối với phần đường, các bạn cố gắng tìm và sử dụng các sản phẩm từ đường thốt nốt như là đường khô hay là siro đường thốt nốt, hoặc có thể dùng đường mía, đường nâu hay là mật mía để thay thế. Đường trắng sẽ là lựa chọn cuối cùng của chúng ta bởi vì vị ngọt của đường trắng thường là không được đậm đà như là đường nâu. Thứ hai là trong khi ướp thì chúng ta có thể nêm nếm và tự thay đổi độ mặn, độ ngọt tùy theo khẩu vị của gia đình. Thường thì mình thấy thịt bò khô ngon là khi mà có mùi sả và mùi tỏi khá là rõ. Chính vì vậy nên nếu như các bạn muốn cho thịt bò khô được đậm đà về mùi hơn thì các bạn có thể tăng sả hoặc tăng tỏi. Tuy nhiên không nên tăng ngũ vị hương bởi vì ngũ vị hương là một thứ gia vị rất là mạnh. Nếu mà dùng nhiều ngũ vị hương thì thịt bò khô có thể sẽ hơi bị hắc. Sau khi đã trộn đều tất cả các nguyên liệu ướp thì chúng ta sẽ cho thịt bò vào và trộn thật đều để làm sao cho tất cả các miếng thịt đều được ngấm gia vị. Tiếp theo chúng ta sẽ bọc kín âu, sau đó thì để thịt bò ướp trong tối thiểu là 4 giờ đồng hồ, nhưng tốt nhất thì nên để ướp qua đêm. Sau khoảng thời gian ướp thịt bò này thì chúng ta sẽ cho thịt vào nồi hoặc chảo, đậy kín vung và vặn lửa ở mức vừa cho đến to. Nếu như trong nồi quá khô thì các bạn có thể cho vào khoảng tầm 1/3 bát con nước, tuy nhiên đừng cho quá nhiều. Khi phần nước trong nồi bắt đầu sôi thì chúng ta sẽ mở vung và đảo đều để cho tất cả các phần thịt đều được chín tái và không còn màu đỏ ở mặt ngoài nữa. Tiếp theo chúng ta sẽ đậy vung nồi thật kín và sau đó hạ lửa nhỏ và đun thịt bò trong khoảng tầm 10 đến 15 phút. Trong khoảng thời gian này thì thịt bò sẽ tự tiết ra nước và đây là bí quyết ở trong công thức này giúp cho thịt bò vừa mềm nhưng mà vẫn còn giữ được độ dai và ngọt chứ không bị bở hay là bã. Khoảng thời gian đun thịt này sẽ thay đổi tùy vào loại thịt mà bạn dùng. Ví dụ như nếu bạn dùng thịt bò bắp thì thời gian đun sẽ lâu hơn so với cả khi bạn dùng các phần thịt bò mềm hơn một chút. Tuy nhiên chúng ta lưu ý là không nên đun thịt bò quá lâu bởi vì như vậy thì sẽ dễ làm cho thịt bị bở hoặc là bị bã. Và sau khoảng 15 phút này thì mình sẽ mở vung và vặn lửa to nhất để giúp cho phần nước ở trong nồi bay hơi hết. Trong khoảng thời gian này thì chúng ta đảo thịt bò thật đều để cho thịt ngấm gia vị. Đồng thời chúng ta cũng có thể nêm nếm lại và thêm đường hay thêm mắm muối nếu thấy cần thiết. Chúng ta sẽ đun thịt cho tới khi nước ở trong nồi cạn gần hết và tạo thành một hỗn hợp sệt bám vào thịt bò. Vào lúc này thì chúng ta có thể bắc chảo ra khỏi bếp và để cho thịt bò nguội hẳn, chuẩn bị cho công đoạn sấy. Ở bước tiếp theo thì chúng ta sẽ cán mỏng thịt bò để chuẩn bị sấy. Trong video này mình sẽ giới thiệu với các bạn hai cách sấy thịt bò. Cách thứ nhất là dùng lò nướng và cách thứ hai là dùng lò vi sóng. Để sấy thịt bò bằng lò nướng thì trước hết chúng ta sẽ làm nóng lò nướng ở khoảng 110 độ C. Tiếp theo chúng ta chuẩn bị khay nướng và xếp các miếng thịt bò lên trên khay. Nếu như trong nồi vẫn còn lại nước tiết ra từ thịt bò thì chúng ta có thể quét phần nước này lên mặt của các miếng thịt bò.
Sau đó khi lò đã đủ nóng thì chúng ta sẽ cho thịt vào lò và nướng ở nhiệt độ 110 độ C. Cứ cách khoảng 10 phút thì chúng ta sẽ lật mặt thịt bò một lần để cho hai mặt của thịt bò được khô đều. Tổng thời gian sấy thịt sẽ phụ thuộc vào việc bạn muốn thịt bò của mình khô tới đâu. Thông thường thì mình sấy thịt bò ở trong khoảng tầm 30 đến 35 phút. Nếu như bạn muốn thịt bò ướt và hơi dẻo một chút thì có thể rút ngắn khoảng thời gian này, và ngược lại nếu như muốn thịt bò khô hơn thì có thể kéo dài khoảng thời gian này ra. Đối với cách sấy thịt bằng lò vi sóng thì chúng ta sẽ xếp thịt lên đĩa và sau đó cho thịt vào trong lò vi sóng quay ở mức 350W đến 400W. Cứ khoảng 2 đến 3 phút thì chúng ta sẽ lật mặt thịt một lần, bởi vì nếu để lâu hơn thì khả năng phần rìa ngoài của thịt bị cháy sẽ khá là cao. Tuy dùng lò vi sóng phải lật mặt thịt liên tục nhưng mà thời gian sấy trong lò vi sóng thì ngắn hơn thời gian sấy ở trong lò nướng khá khá. Chúng ta cũng sấy thịt cho tới khi mà thịt khô đạt được như ý muốn. Và cuối cùng, để cho thịt có màu đỏ đẹp và cũng như để tăng thêm hương vị cay nồng của thịt thì mình có rắc thêm lên mặt thịt một lớp bột ớt. Sau khi thịt nguội hẳn, chúng ta có thể bảo quản thịt ở trong hộp hay là túi kín. Và nếu như thịt sấy thật khô thì chúng ta có thể giữ thịt được trong khoảng tầm 7 đến 10 ngày. Tuy nhiên các bạn lưu ý là nếu như bạn sống ở một nơi có khí hậu nóng và ẩm thì nên bảo quản thịt ở trong tủ lạnh, như vậy sẽ đảm bảo an toàn hơn. Và nếu như thịt bị ẩm thì các bạn có thể sấy để cho thịt khô trở lại. Yêu cầu của một món thịt bò khô ngon là thịt đủ khô nhưng mà vẫn mềm và ngọt thịt. Ngoài ra thì thịt có độ dai chứ không bị bã hay bở, và thịt có độ mặn ngọt vừa phải, thơm mùi của sả và cay nồng của ớt và không bị hắc mùi cùng vô vi hương. Ở trong bài viết cách làm thịt bò khô ở Savory Days thì mình có giải thích khá cụ thể các lưu ý và bí quyết để làm được một món thịt bò khô ngon. Link của bài viết nằm ở trong phần mô tả của video này. Như vậy thì phần hướng dẫn cách làm thịt bò khô tới đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi video, và nếu như các bạn cảm thấy hài lòng với phần chia sẻ vừa rồi thì hãy nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video tiếp theo của Savory Days Kitchen nhé. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của Savory Days.